Kiên nhẫn, kiên định chính là yếu tố quan trọng trong cuộc đời. Có thể thấy rằng, điều hạnh phúc nhất của mỗi chúng ta đó là biết mục tiêu của mình là gì. Chúng ta sống để làm gì và có chí hướng cụ thể. Nhưng cũng có một thực tế rằng hầu hết ai cũng có được điều đó, nhưng lại không có mấy người hạnh phúc. Đó cũng chính là vấn đề mà nhiều người không ngừng quan tâm, muốn truy tìm câu trả lời và xác định lại chí hướng cho mình. Trong mỗi chúng ta, tất nhiên sẽ đều có ước mơ, nhưng có mấy người đạt được ước mơ ấy. Chỉ có những người đạt được ước mơ, họ mới là người thành công trong công việc, còn lại những người khác thì không. Ngoài năng lực chuyên môn, cùng với những kỹ năng vốn có của bản thân, mỗi người cần có sự kiên định mới có thể đạt được thứ mà mình mong muốn. Vậy kiên định là gì? Kiên định chính là một đức tính đáng khen của con người. Đó là sự thể hiện của sự vững tâm, quyết liệt theo đuổi đến cùng và có ý chí vươn lên trong công việc. Nhiều người thường lầm tưởng nó với sự cố chấp nên đã dẫn đến những kết quả không hay. Trên thực tế, kiên định không phải là thứ gì đó quá xa xôi mà bạn khó với. Bản chất của nó rất dễ gần. Đức tính này có thể có được từ sự rèn luyện cùng với những thử thách trong thực tế cuộc sống. Hoàn cảnh chính là thứ giúp bạn học tập được đức tính này. Người nào càng gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống, người đó càng có cơ hội tiếp xúc với sự kiên định. Nhắc tới từ kiên nhẫn, kiên định, thông thường chúng ta sẽ liên tưởng đến cảnh một ai đó đang cố gắng thoát ra khỏi hoàn cảnh khốn cùng của bản thân, hay đang cố gắng hoàn thành một công việc, một sự nghiệp nào đó. Nhưng trong cuộc sống đời thường, loại khí phách này có rất nhiều biểu hiện, vừa tinh tế lại vừa kỳ diệu. Trong mỗi người đều có tiềm lực ý chí kiên nhẫn, bền gan vững chí, kiên định của bản thân mình có thể vui vẻ đón nhận khó khăn trong cuộc đời mà vươn lên. Ví như một người đã lựa chọn con đường tu hành, hoàn thiện bản thân, trở về với bản tính lương thiện ban đầu, nhưng lại không thể kiên định được với con đường mình đã lựa chọn này, thì sẽ dễ dàng bị dừng giữa đường. Cho nên, kiên nhẫn, kiên định là yếu tố quan trọng nhất để dẫn đến thành công của một người. Một người có năng lực kiên nhẫn, kiên định, tức là có đủ tố chất kiên cường, thường có những biểu hiện sau đây. Thứ nhất, đứng trước mọi việc đều tự xét lại mình, tìm nguyên nhân ở bản thân mình. Người kiên nhẫn, kiên định khi gặp phải vấn đề sẽ không bao giờ đi trách tội người khác hay thoái thoát trách nhiệm. Họ luôn bồi dưỡng cho bản thân một loại ý thức mạnh mẽ, chính là tự mình gánh chịu trách nhiệm. Điều này có thể khiến họ tự mình giải quyết được vấn đề mà không rơi vào vũng bùn tuyệt vọng. Thứ hai, không bao giờ oán hận. Một người bình thường sẽ luôn vì những việc không hài lòng mà phát tiết, cáu giận, bực tức, thậm chí oán hận người khác. Nhưng người có khí phách sẽ hiểu rõ rằng oán hận là vô ích. Kỳ thực, kiên nhẫn còn bao hàm một tầng ý nghĩa, đó là luôn có một tâm tính tốt đẹp. Thứ ba, có khả năng tỉnh ngộ. Một người muốn đi qua được những lúc sóng to gió lớn hay những lúc hiểm nghèo thì thực sự phải hiểu rõ và tin vào bản thân mình. Người kiên nhẫn, kiên định sẽ luôn có thói quen tăng cường tín nhiệm, bồi dưỡng năng lực và giác ngộ bản thân. Thứ tư, tiếp nhận được giới hạn thiếu sót của bản thân. Mấu chốt của khí phách và lòng can đảm, sự hiểu biết của bản thân chính là tiếp nhận được sự không hoàn mỹ cũng như giới hạn của mình. Người thông minh sẽ hiểu rõ và tiếp nhận được những thiếu sót và sở trường của bản thân mình, từ đó mà thích ứng được với mọi hoàn cảnh. Thứ năm, không so sánh bản thân với người khác. Mỗi người trong nội tâm đều có điều phải suy nghĩ, phải đấu tranh, vật lộn, và mỗi người cũng sẽ có những định nghĩa khác nhau về sự thành công và về ý nghĩa của cuộc đời. Hơn nữa, điều kiện hoàn cảnh, mục đích sống của mỗi người lại có sự khác biệt, cho nên lấy người khác làm thước đo cho bản thân mình thì chẳng những phí công vô ích mà còn làm hại bản thân mình. Thứ sáu, không để bản thân rơi vào trầm luân. Người kiên nhẫn, kiên định hiểu được mục đích của con đường mình đã chọn, hiểu được ý nghĩa của những việc mình làm, cho nên họ không dễ dàng buông thả bản thân,
để bản thân rơi vào trạng thái trầm luân, không vượng dậy được. Khi gặp cảnh khó khăn, gian nan, thử thách, những khảo nghiệm trong cuộc đời, họ có thể đối mặt với chúng và nở một nụ cười rồi bước đi tiếp. Thứ 7. Không tính toán. Người kiên nhẫn, kiên định hiểu được rằng mọi việc trong cuộc sống không thể mãi tính toán mà ra được, bởi vì khó có thể biết trước được những tường tận điều gì. Cho nên, họ chỉ một mực kiên nhẫn, kiên định. Họ tin rằng có tín niệm thì sẽ thành công. Họ không cố chấp vào những tính toán ấy, để khi gặp hoàn cảnh không thuận lợi thì bị suy sụp và ngã xuống. Ranh giới của kiên định, cố chấp hay bảo thủ rất mong manh, và một người phải đủ tỉnh táo, đủ thông minh mới có thể nhận ra điều này. Suy xét mọi việc trước khi hành động, tính toán khả năng mình có thể thực hiện và dự đoán kết quả của nó là gì chắc chắn sẽ khiến bạn thành công hơn. Nhiều khi cố chấp chỉ khiến bạn mất thời gian và công sức mà thôi. Vậy nên hãy biết tự dừng lại đúng lúc để dành thời gian cho những kế hoạch tiếp theo. Nếu bạn đã lựa chọn được con đường đi đúng đắn cho bản thân mình, hay đang bước đi trên con đường ấy rồi, thì hãy kiên nhẫn, kiên định. Bạn nhất định sẽ đi được đến cuối cùng của con đường đó. Chỉ có kiên nhẫn, kiên định với tín nhiệm của bản thân mình, bạn mới không vì một chút khó khăn, khổ nạn mà dễ dàng dừng lại giữa đường để phải thấy hối tiếc trong tương lai. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu yêu mến ngôn tình, các bạn đừng quên bấm like, share và subscribe kênh để theo dõi những video mới nhất của ngôn tình nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn.